Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ cách làm món chè khúc bạch. Chè khúc bạch này thì nổi tiếng cũng lâu lắm rồi ha. Cách làm đơn giản nhưng mà chè khi ăn á, mình sẽ cảm nhận được cái vị thơm mát nè, béo béo, ngon lắm luôn. Mình có thể dùng để đãi tiệc hoặc là ăn trong những ngày nóng đó. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món chè khúc bạch với Diễm nha. Mình sẽ chuẩn bị một cái thau nhỏ ha, cái này nó chịu được nhiệt, hoặc là nếu mà mình không có đó, mình có thể dùng một cái tô cũng được, quan trọng là nó vừa với lại cái nồi một tí xíu nữa mình sẽ nấu. Diễm cho vào thau 300ml sữa tươi, cái này là sữa không đường ha, sữa lạnh cũng được. Diễm có chia sẻ cái cách làm bánh flan mà mình dùng gelatin á, thì rất là nhiều câu hỏi về gelatin bột. Thì hôm nay Diễm sẽ sử dụng gelatin bột là 25g, đây là cái hũ mà Diễm dùng. Nếu mà mình đông bằng muỗng cà phê á, thì nó 9 muỗng cà phê nha. Mình cho gelatin vào trong sữa và mình khuấy lên cho gelatin nó thấm đều trong nước á, để nó nở ra thêm. Khi mà mình thấy nó đã thấm đều rồi thì mình để ở đây cho nó nghỉ khoảng 5 phút ha, cho cái gelatin nó nở ra, rồi mình sẽ mang mình đi làm hấp cách thủy. Sau 5 phút á, mình thấy gelatin nó nở như vậy, Diễm cho vào 80g đường cát. Để cho cái vị nó đậm đà hơn á, thì mình cho thêm 1/5 muỗng cà phê muối. Bắt một cái nồi lên bếp á, mình sẽ bật lửa lên để mình nấu cho nước sôi. Thì cái lượng nước trong nồi mình lưu ý là mình sẽ để làm sao cho lúc mình đặt cái thau lên nó đừng có chạm vào là được ha. Khi mà nước á, nó sôi sủi tim như vậy thì bắt đầu mình lấy cái thau sữa mình cho lên trên và mình hạ cái lửa xuống á, khoảng lửa trung bình hoặc lửa nhỏ tí xíu ha. Mình giữ cho đừng có nước nó sôi sùng sục là được. Và mình khuấy cho cái phần gelatin và đường nó tan. Thì thời gian cũng tùy thuộc cái nhiệt độ thôi, nhưng mà mình lưu ý là mình đừng có làm cho cái phần sữa này nó nóng quá thì cũng không có ngon. Cái nhiệt độ mà tan chảy của gelatin đó, nó khoảng trên 30 độ C là mình thấy nó tan đều hết rồi. Mình kiểm tra đó, mình thấy đó, không có còn lợn cợn nữa. Thì lúc này á, mình lấy 400ml kem tươi ha, mình cho vào. Cái hàm lượng béo Diễm dùng á, là 36% á. Mình tiếp tục á, mình nấu cách thủy như vậy cho cái kem tươi nó ấm và nó hòa thật là đều vào trong cái hỗn hợp sữa ha. Nếu mà mình không thích béo nhiều thì mình có thể giảm lượng kem tươi, mình tăng cái lượng sữa lên. Mình khuấy đều xung quanh cái thành á, tại có thể gelatin nó còn đọng ở trên thành á, và mình kiểm tra mình thấy nó đã tan đều hết. Bóng mượt như vậy thì mình nhắc khỏi bếp. Để cẩn thận hơn á, thì Diễm rây lại ha, tránh cho gelatin nó còn sót lại đó, làm cho cái khúc bạch của mình nó không có được bóng mượt. Đó, cái này nó tan hết rồi. Cái lượng mà sữa thì Diễm thu được nó gần 800ml. Diễm sẽ chia ra làm 2 phần bằng nhau để mình pha cái hương liệu vào đó. Còn nếu mà mình thích mình cũng có thể chia làm 3 phần bằng nhau cũng được. Một phần á, Diễm sẽ cho 1/2 muỗng cà phê tinh chất vani vào và mình khuấy lên cho thật là đều ha. Phần còn lại á, Diễm cho 1/4 muỗng cà phê tinh chất lá dứa. Mình cũng khuấy ra cho thật là đều và mình cho vào khuôn luôn. Cái khuôn á, tùy mình có cái loại nào thì Diễm thấy cái độ dày của cái khúc bạch đó, nó khoảng từ 3 cho tới 4cm á, thì Diễm thấy nó vừa ha. Mình sẽ để ở đây cho nó nguội rồi mình mới mang mình cất vào trong tủ lạnh. Cái này là Diễm để nó được 1 tiếng nè, mình sờ vào mình thấy nó đã nguội hẳn rồi thì mình đậy lại và mình mang mình cất trong tủ lạnh thời gian từ 4 tới 8 tiếng ha. Cái này 4 tiếng là Diễm đã thấy nó đông rồi, nhưng mà Diễm thì Diễm quay phim buổi tối nên Diễm để qua đêm luôn. Mình làm cái phần nước đường ha, thì Diễm có 120g đường phèn. Nếu mà mình không thích ăn ngọt nhiều thì mình dùng 100g. Mình cho vào 1 lít nước và khoảng 5 cái lá dứa mình rửa cho thật là sạch á, mình cột lại. Thêm 1/5 muỗng cà phê muối cho cái nước đường của mình nó đậm đà hơn. Mình bật bếp lên á, mình nấu cho cái đường này nó tan và nước nó sôi lên là được. Có lá dứa tí xíu như vậy á, thì giúp cho cái mùi nước đường của mình nó rất là thơm. Mình lưu ý là mình không có nên nấu lâu ha, tại cái lá dứa mà mình nấu lâu nó sẽ bay mùi đó. Khi nước vừa sôi như vậy nè là mình nhắc khỏi bếp được. Và mình để ở đây cho nó thiệt là nguội ha. Sau khi nguội á, thì mình lấy lá dứa ra rồi mình cất cái nước đường này vào trong tủ lạnh.
Để cho cái chè hấp dẫn hơn á, thì mình có khoảng 40g hạnh nhân cắt lát á, mình cho vào cái chảo và bây giờ mình rang lên ở cái lửa trung bình, rang rất là nhanh á. Khi mà mình thấy là cái hạnh nhân của mình nó chuyển sang cái màu hơi vàng á là mình nhắc khỏi bếp liền, mình rang lâu quá là nó sẽ bị cháy đó nha. Mình cũng có thể sử dụng hạnh nhân trắng, cái này là Diễm sử dụng hạnh nhân nó còn cái vỏ luôn đó. Nhắc khỏi bếp thì mình tiếp tục mình đảo tí xíu ha, tránh cho nó bị cháy ở bên dưới. Đây là khúc bạch mà Diễm đã để sau 8 tiếng trong tủ lạnh rồi. Lấy ra thì mình chỉ cần dùng cái dao đó, mình khơi nhẹ xung quanh cái thành của cái khuôn á. Sau đó mình lấy nhẹ lên là được. Đó, cầm lên mình thấy rất là bóng và đẹp luôn. Và nó có một cái độ dẻo dai ha, hơi giòn nữa. Khi cắt á, có thể dao á, mình nên nhúng vào tí xíu nước á, thì Diễm thấy mình cắt cái bề mặt nó mịn hơn. Cái dao này lần đầu tiên Diễm cắt thì Diễm để hơi khô nên nó hơi bị dính nè. Mình có thể dùng cái dao răng cưa đó, mình cắt cho nó ra được những cái hình đẹp hơn. Cái đây là màu xanh lá dứa. Nếu mà mình thích ăn nó có cái độ chắc hơn á, thì mình cứ tăng thêm cái gelatin. Nhất là những nơi mà xứ nóng á, thì Diễm nghĩ mình nên thêm tí xíu gelatin ha. Bên Diễm lạnh á, vì vậy Diễm thấy Diễm dùng như vậy thì cái khúc bạch ra nó rất là vừa. Ăn kèm với chè thì mình sẽ có nhãn ha. Mình có thể sử dụng nhãn tươi hoặc là nhãn hộp cũng được. Diễm thấy cái nhãn hộp này ngon nè. Mình khui ra thì bên trong á, nó sẽ có thêm cái phần nước đường này nữa. Thì tùy mình thích ha. Diễm sẽ lấy cái phần nước đường này đó, Diễm dùng 1 muỗng canh hạt chia. Hạt chia thì rất là bổ dưỡng ha. Mình cũng có thể sử dụng hạt é nếu mà mình không có. Rồi mình cho khoảng 150ml nước nhãn ở trong cái hộp á. Và mình khuấy đều, đợi 5 phút cho cái chia nó nở là mình ăn được. Vậy là mình đã chuẩn bị xong tất cả những nguyên liệu rồi. Khúc bạch nè ha, hạnh nhân rang. Và cái này là nước đường mình đã để nguội hoặc mình cất vào trong tủ lạnh nha. Không có dùng cái nước đường nóng sẽ làm cho cái khúc bạch nó tan ra đó. Khi ăn á, thì mình sẽ múc ra cái ly hay cái chén cũng được ha. Rồi mình cho nhãn nè, khúc bạch nè, cho tí xíu cái hạt chia mà mình đã ngâm trong cái nước đường của nhãn đó. Sau đó mình cho nước đường ha. Nước đường á, mình để trong tủ lạnh, nó càng lạnh thì mình ăn càng ngon. Và cuối cùng là hạnh nhân cắt lát. Chè này á, Diễm thấy rất là phù hợp để làm tráng miệng sau những bữa tiệc hoặc là những ngày nóng đó, ăn ngon lắm luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em có được món chè khúc bạch thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.